Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một bộ phim tài liệu giả tưởng năm 2010, Troll Legend, ở các nước Bắc Âu. Những truyền thuyết về các sinh vật khổng lồ đã được lưu truyền từ lâu đời. Theo lời các nhân chứng kể lại, chúng có kích thước cao chót vót, chủ yếu cao từ vài mét đến hơn 10 mét. Với làn da sần sùi thường có màu xám, xanh lá cây hoặc màu đá, tay chân dị dạng và khuôn mặt méo mó. Trong gần 100 năm, đã có nhiều báo cáo về việc nhìn thấy troll liên tiếp xuất hiện. Một số người thậm chí còn tuyên bố đã quay được những gã khổng lồ này, nhưng đại đa số đều là giả và một phần nhỏ rất khó để xác minh. Vào năm 2008, công ty điện ảnh này đã nhận được 2 cuộn băng video được gửi ẩn danh. Trong hơn 1 năm, một nhóm điều tra đã cố gắng xác định xem đoạn phim có phải là thật không. Tuy nhiên, kết luận đáng ngạc nhiên là nội dung của cuộn băng hóa ra là thật. Thomas và Johanna là sinh viên trường đại học Volda ở Na Uy, và họ đã lần theo dấu vết của một thợ săn gấu. Với tư cách là thành viên của một nhóm bảo vệ động vật, Thomas và những người khác đã thành lập một đoàn làm phim với mục tiêu tiến vào những ngọn núi xa xôi để vạch trần hành động của người thợ săn gấu trước công chúng. Qua các cuộc phỏng vấn với một số kiểm lâm địa phương, họ biết được rằng người thợ săn gấu tên là Hans, một thợ săn nổi tiếng trong vùng. Sau một vài nỗ lực, Thomas và nhóm của anh cuối cùng đã tìm thấy xe của Hans, nhưng chỉ sau khi đi qua một đường hầm, họ đã mất dấu anh ta. Và không còn lựa chọn nào khác, họ chỉ có thể cố gắng tiếp tục tìm kiếm. Được người dân địa phương dẫn đường, họ đã đến chiếc xe RV nơi Hans ở. Thomas hỏi những chiếc đèn cực tím bên ngoài xe RV dùng để làm gì, nhưng người dân địa phương cũng không biết. Theo người dân địa phương, Hans luôn ra ngoài vào đêm muộn và không trở về cho đến sáng hôm sau. Vì vậy, Thomas và nhóm của anh chỉ đơn giản là đổ xe cạnh xe RV của Hans và chờ anh ta quay lại. Lần này họ đã may mắn. Không lâu sau, họ thấy Hans lái xe về, vì vậy mọi người vội vàng lấy máy quay và chạy đến vây quanh anh ta. Đối mặt với những câu hỏi của Thomas, rõ ràng là Hans không hề coi trọng họ và anh ta bảo Thomas hãy rời đi. Mọi người đều kinh ngạc khi thấy những vết cào trên chiếc xe địa hình của Hans. Liệu những vết này có thực sự do một con gấu nâu gây ra không? Vào ban đêm, Hans lại lái xe đi hành động, và lần này nhóm nhanh chóng lái xe theo sau, sợ lại mất dấu anh ta, nhưng họ vẫn mất dấu. Thomas đã xác minh rằng Hans không có giấy phép săn gấu. Anh ta đang săn bắn bất hợp pháp. Trong khi đó, một con gấu nâu khác đã bị hạ sát. Nhưng các kiểm lâm thấy điều đó thật lạ vì có rất nhiều dấu chân trên mặt đất không hề giống dấu chân của gấu nâu, cũng không giống của con người. Vì vậy họ lại quay trở lại chỗ của Hans, và lần này họ thấy Hans đang kéo chiếc RV đi, và cả nhóm lặng lẽ lái xe theo sau anh ta. Họ không ngờ nơi Hans đang hướng tới lại ở rất xa. Anh ta thậm chí còn đi phà trên đường đi, và trời đã gần tối khi anh ta cuối cùng dựng trại. Thấy Hans tháo chiếc RV ra và lại lên đường, họ không dám lãng phí một giây nào và bám theo sát nút. Nhưng trước sự ngạc nhiên của họ, nơi Hans đến hóa ra là một khu vực quân sự cấm. Không có thời gian để suy nghĩ, Thomas đã mở hàng rào và lái xe vào trong. Càng đi sâu, con đường càng trở nên gồ ghề và họ bắt đầu mất bình tĩnh. Cả nhóm đi qua một con đường hẹp và sớm tìm thấy xe của Hans, nhưng Hans không có ở đó. Vì vậy họ tiếp tục đi sâu hơn vào rừng. Đột nhiên họ thấy một cảnh tượng kỳ lạ. Ngay giây tiếp theo, Hans hoảng hốt chạy ra khỏi rừng. Thomas, người ở phía sau, bị thứ gì đó cắn vào vai. Mọi người vội vàng chạy đến xe của Hans và lo lắng nhìn ra ngoài, trong khi Hans bình tĩnh lấy ra một thiết bị và tìm kiếm thứ gì đó xung quanh, nhưng may mắn là không có gì bất thường xuất hiện. Hans bôi thuốc mỡ lên vai Thomas, và mọi người lo lắng hỏi con troll mà anh ta vừa hét lên thực sự là gì. Mặc dù Hans không nói thẳng ra, nhưng rõ ràng là anh ta biết điều gì đó. Khi họ quay trở lại xe của mình, nó đã bị tấn công và gần như bị xé nát. Và trên hết, có chất nhờn do một sinh vật không xác định để lại trên thân xe, rõ ràng không phải do gấu nâu gây ra. Thomas muốn biết đó là gì, nhưng Hans chỉ muốn những đứa trẻ này rời đi vì ở đây rất nguy hiểm. Vì vậy Hans đã chở họ đến một khách sạn trong thị trấn. Tuy nhiên, đêm hôm sau, Hans lại bị Thomas và những người khác chặn lại, và không còn lựa chọn nào khác, anh đành để họ tham gia. Khi họ đến đích, Hans bảo họ bôi một chất có mùi rất hôi lên người và quần áo. Chỉ khi đó họ mới có thể đến gần troll mà không bị phát hiện. Không còn cách nào khác, họ chịu đựng mùi hôi và bôi nó khắp người. Hans lấy ra công cụ giống như đêm hôm trước và nói rằng nó thực ra là một vũ khí. Anh nói với cả nhóm rằng thứ này phát ra ánh sáng cực tím cường độ cao, tương tự như đèn UV, và khi một con troll bị ánh sáng cực tím chiếu vào, nó sẽ biến thành đá.
Hans dẫn mọi người vào rừng, và họ sớm ngửi thấy mùi nước tiểu của Ron. Vì vậy anh lấy điện thoại ra để báo cáo tình hình và nói rằng con Ron có thể đã bị đuổi ra khỏi lãnh thổ của nó. Thomas hỏi anh đang gọi cho ai, và Hans đã nói dối rằng đó là một bác sĩ thú y. Vì vậy, họ đi bộ thêm nửa giờ vào rừng và đến một khu vực trống trải. Hans bảo mọi người đợi tại chỗ trong khi anh đi trước để săn Ron. Sau khi anh đi, cả nhóm đã cười vì họ không tin một sinh vật như vậy lại tồn tại. Nhưng ngay giây tiếp theo, họ nghe thấy những tiếng động lạ phát ra từ trong rừng cách đó không xa. Thomas! Trong khi đó, người quay phim Kelly đã bị lạc khỏi nhóm. Anh nghe thấy tiếng động ở đằng xa và chuyển máy quay sang chế độ nhìn đêm, nhìn thấy rõ một sinh vật khổng lồ có 3 đầu. Sau khi con Ron đi xa hơn, anh cuối cùng cũng nhập lại với nhóm. Hans ra hiệu cho mọi người giữ im lặng và sau đó chỉ tay về phía xa. Cả nhóm chạy ra khỏi rừng và nấp sau xe của Hans, trong khi Hans lo lắng đứng trên nóc xe. Và giây tiếp theo, con Ron lao ra khỏi rừng. Trước sự kinh ngạc của họ, khoảnh khắc Hans bật đèn cực tím trên nóc xe, con Ron ngay lập tức biến thành đá. Bây giờ cả nhóm đã hoàn toàn tin tưởng, thốt lên rằng chuyến đi này thật sự quá gay cấn. Thomas tò mò tại sao một thứ to lớn như vậy lại không được công chúng biết đến. Nhưng Hans nói đó là vì có ai đó đang cố tình che giấu nó. Sau tất cả, những thứ như vậy đều được xếp vào loại bí mật. Công việc thực sự của Hans thực chất là làm việc cho một cơ quan đặc biệt. Sau đó anh cầm một chiếc búa lên và đập vỡ chân con Ron chỉ bằng một cú. Ngày hôm sau, Hans đã phân tách con Ron ra. Đúng lúc đó, nhân viên chịu trách nhiệm dọn dẹp đã đến, và khi thấy Thomas và những người khác đang quay phim, họ lập tức ra lệnh cho họ tắt máy quay. Vì vậy họ đã tìm một chỗ khác để quay lén. Và ngay sau đó một chiếc xe tải khác đã đến, mở cửa xe để lộ một con gấu nâu đã qua đời bên trong. Hóa ra những người này dùng phương pháp này để ngụy tạo hiện trường, thậm chí còn để lại dấu chân gấu gần đó để che đậy. Sau khi những người khác rời đi, Hans nói rằng anh ghét công việc bẩn thỉu như vậy và đề nghị Thomas bán đoạn phim cho một đài truyền hình, có thể anh sẽ kiếm được một ít tiền. Sau một đêm dài hỗn loạn, Hans dẫn mọi người xuống núi. Trên đường đi, họ biết rằng Ron không chỉ có một loại mà được chia thành hai nhóm lớn, Ron núi và Ron rừng, với hơn 10 phân loại khác nhau. Tại một nhà hàng, Hans đã giải thích cho họ một cách chi tiết hơn, nói rằng những con Ron này có thể sống tới 1000 năm, mặc dù trí thông minh của chúng không cao lắm. Sau một ngày nghỉ ngơi, Hans mời họ vào xe RV của mình. Bên trong họ thấy những bức vẽ của Hans, tất cả đều mô tả những con Ron mà anh đã thấy và tiêu diệt, mỗi con có hình dạng và ngoại hình khác nhau. Chẳng bao lâu sau, cả nhóm lại lên đường, tiếp tục cuộc tìm kiếm Ron. Nhưng lần này nhiều ngày trôi qua mà không thấy gì. Một ngày nọ, họ phát hiện ra một bộ xương gấu nâu dưới gầm cầu, và Hans biết đó là do một con Ron gây ra. Vì vậy vào ban đêm, anh đã dắt vài con cừu lên cầu làm mồi nhử, trong khi cả nhóm quan sát từ xa. Quả nhiên không lâu sau, có tiếng động phát ra từ dưới gầm cầu. Cả nhóm hoảng sợ và chạy lên cầu, trong khi Hans mặc một bộ giáp sắt kín người, cầm một thiết bị lấy máu và từ từ đi sang phía bên kia. Anh nhanh chóng vẩy máu động vật mà anh đã chuẩn bị trước lên cầu. Và quả nhiên, con Ron đã bị dụ lên đó. Sau khi con Ron rời đi, Thomas và những người khác cẩn thận đến gần, nhanh chóng đỡ Hans dậy để xem anh còn sống không. May mắn thay, bộ giáp sắt đủ chắc chắn và anh không bị thương. Sau đó anh lại đi về phía con Ron, khiến tim mọi người đập thình thịch vì sợ hãi. May mắn thay, đó chỉ là con Ron phát nổ. Cuộc săn lùng này quá nguy hiểm, Hans đã suýt mất mạng, và Thomas cảm thấy biết ơn vì đã sống sót. Trên đường về, Hans giải thích rằng điểm yếu lớn nhất của Ron là không thể chuyển đổi ánh sáng mặt trời thành vitamin D và canxi, khiến chúng bị vôi hóa ngay lập tức khi tiếp xúc với ánh sáng cực tím. Tuy nhiên, con Ron này đã quá già với các mạch máu quá hẹp,
điều này khiến nó phồng lên và phát nổ. Nhưng họ vẫn lấy được một mẫu máu của nó. Bác sĩ đặt mẫu dưới kính hiển vi và nói rằng sẽ có kết quả sau vài ngày. Sau một đêm nghỉ ngơi nữa, cả nhóm lại lên đường, lần này họ dự định đến thăm một bầy trôn. Sau nhiều giờ lái xe, cuối cùng họ đã đến một trang trại bị phá hủy. Vì vậy Hans quyết định đợi đến nửa đêm. Vào ban đêm, Hans mang theo thiết bị của mình và dùng đèn pin tìm kiếm xung quanh, chẳng mấy chốc đã biến mất vào khu rừng xa xôi. Cả nhóm bám sát Hans vào khu rừng rậm. 10 phút sau, họ đến một cửa hang bị hư hại. Nhìn những vết máu trên mặt đất, chứng tỏ Hans đã đoán đúng, con trôn thực sự đã ở đó. Anh ta lấy ra một chiếc tù và bắt chước tiếng của trôn và thổi nó, nhưng không có phản hồi từ xa, điều đó có nghĩa là con trôn vẫn chưa quay trở lại. Vì vậy mọi người tiếp tục đi sâu hơn vào trong. Từ những đường ray xe lửa trên mặt đất, rõ ràng đây là một khu mỏ bỏ hoang. Chẳng bao lâu, họ đến một không gian rộng hơn, nơi họ tìm thấy nhiều xương và chất nhờn dính do trôn để lại. Mùi hôi thối nồng nặc đến mức khiến mọi người buồn nôn. Không còn gì để khám phá, cả nhóm quyết định rời đi. Nhưng đúng lúc đó, những tiếng bước chân nặng nề vang lên từ bên ngoài. Thế vậy, họ không còn cách nào khác là phải rút lui theo đường cũ và chui vào một cái hố nhỏ, hy vọng sẽ trốn thoát sau khi bọn trôn rời đi. Nhưng một điều bất ngờ đã xảy ra. Những con trôn tình cờ ngồi xuống ngay chỗ họ đang trốn, và bây giờ không ai có thể ra ngoài được. Đó thậm chí chưa phải là phần tồi tệ nhất. Một trong những con trôn liên tục xì hơi. Mùi hôi thối nồng nặc đến mức cả nhóm gần như không thể mở mắt. Mặc dù họ đã cố gắng hết sức để giữ im lặng, họ vẫn bị bọn trôn phát hiện. Cuối cùng, họ mất một đồng đội và máy quay bị đập vỡ, khiến Thomas cảm thấy tội lỗi. Họ không còn cách nào khác là phải quay trở lại thị trấn và báo cáo mọi việc cho nhân viên dọn dẹp, nhưng các nhân viên đã giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Không còn lựa chọn nào khác, Thomas và cả nhóm muốn công khai sự thật. Vì vậy Thomas đã tìm một người bạn tốt của mình, là Malika, để làm người quay phim mới. Lần này họ đã gia cố chiếc xe và thậm chí còn lắp đặt một chiếc đèn cực tím công suất lớn trên nóc xe. Hans và cả nhóm đến một căn nhà gỗ trên đỉnh núi, nơi họ nghỉ ngơi trước khi đêm xuống. Những tiếng động lạ lại vang lên. Đúng như họ mong đợi, con trôn xuất hiện trên sườn núi xa. Hans không muốn Thomas và Johanna gặp nguy hiểm, nên anh đã lái xe một mình để dụ con trôn đi xa. Nhưng lần này, chiếc đèn cực tím nhỏ dường như không ảnh hưởng nhiều đến con trôn. Hans không còn cách nào khác ngoài việc chở Thomas và những người khác đi, với con trôn đuổi ngay sau xe của họ. Đột nhiên một người đàn ông xuất hiện chặn đường, buộc Hans phải dừng lại và đối mặt trực tiếp với con trôn. Anh nhanh chóng trèo lên nóc xe và bật đèn cực tím một lần nữa để tấn công. Và may mắn là nó đã có tác dụng, đuổi được con trôn đi. Nhưng ngay giây tiếp theo, Hans thực sự đã lái xe thẳng về phía chân của con trôn. Mọi người vội vàng thoát ra khỏi xe. Và có lẽ vì đèn cực tím đã gây ra tổn thương nghiêm trọng cho da của nó, con trôn được nhìn thấy ở đằng xa ôm đầu và gào thét. Hans không do dự, anh rút ra một quả rocket cao áp đặc biệt chưa từng được thử nghiệm và một mình lao về phía con trôn. May mắn là tên lửa đã hoạt động và con trôn đã bị hạ gục thành công. Nhưng vào lúc đó, một tổ chức bí ẩn đột nhiên xuất hiện, buộc Thomas và Johanna phải chạy trốn cùng với máy quay. Câu chuyện gần như kết thúc ở đó. Trong Legend là một bộ phim phiêu lưu giả tưởng của Bắc Âu, được kể theo phong cách tài liệu giả tưởng.
Và từ cấu trúc kể chuyện của nó, bộ phim có kết cấu chặt chẽ với diễn biến các sự kiện tự nhiên và mượt mà. Từ việc đoàn làm phim ban đầu theo đuổi một thợ săn gấu đến việc bất ngờ phát hiện ra drone, sau đó là xung đột với các cơ quan chính phủ và cuộc khám phá sâu hơn của họ về drone, mọi chuyển biến đều thông minh và được kết nối chặt chẽ, liên tục kéo sự tò mò của khán giả về phía trước. Là một bộ phim giả tưởng, hiệu ứng đặc biệt trong thợ săn drone thực sự ấn tượng. Các thiết kế drone phù hợp với các mô tả truyền thống từ thần thoại Bắc Âu, đồng thời kết hợp các hiệu ứng hiện đại, khiến chúng trông sống động và chân thực. Nó không chỉ là một cuộc phiêu lưu giả tưởng đơn thuần, nó còn mang những suy ngẫm về những sự thật bị che giấu và mối quan hệ giữa con người và thiên nhiên. Thông qua việc những người trẻ tuổi theo đuổi sự thật về drone, bộ phim đã mời gọi khán giả chú ý đến những sự thật bị che đậy trong cuộc sống. Drone, như một phần của tự nhiên, và xung đột của chúng với con người cũng khiến chúng ta suy ngẫm về sự can thiệp của con người và tác động của nó đối với thiên nhiên trong quá trình phát triển. Phong cách tài liệu giả tưởng độc đáo, câu chuyện hấp dẫn, hiệu ứng xuất sắc và các chủ đề sâu sắc khiến nó trở thành một viên ngọc giả tưởng đáng xem, cho phép người xem tận hưởng sự quyến rũ của thần thoại Bắc Âu đồng thời có được những suy ngẫm ý nghĩa. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Hẹn gặp lại các bạn lần sau. Tóm tắt phim và review phim đến đây đã hết. Hãy để lại bình luận, like và đăng ký kênh Tân Hoàng Phước TV để ủng hộ kênh và để xem review nhiều phim mới nhất nhé.